Hôm nay mình sẽ tiến hành sạc pin 18650 bằng chính một viên pin khác đang đầy pin và thực hiện bằng cái đồng hồ mà mình tự chế này để kiểm tra vôn và dòng sạc của nó. Mình sẽ dùng cái dây cắm sạc này đo pin từng viên một. Viên này đang đầy bình 4.0V các bạn nha. Rồi đo thử viên bên kia xem sao. Không có, tức là pin không có vôn các bạn nha. Bây giờ mình sẽ dùng pin đang có 4V này để sạc qua cho viên pin không có điện. Và các bạn, mình sẽ dùng một cái giấy khác là lấy điện ra. Đồng hồ này mình tự làm rất là tiền lời các bạn, và kẹp đúng âm dương cho nó bắt đầu tiến hành sạc các bạn nha. Rồi các bạn, dòng sạc bây giờ là đang ăn rồi nè, đáng sạc các bạn ơi. Các cái kẹp giấy này các bạn phải kẹp cho chuẩn để nó ăn dòng ổn định các bạn ha. Rồi 1A đáng sạc các bạn. Nó truyền điện từ cục sạc và cục pin 18650 4V này qua bên của cục pin mà đã bị mất nguồn hoàn toàn, và từ từ nó sẽ đầy pin. Và các bạn hãy đợi một lát nha. Sau mấy mươi giây đó mình sẽ bắt đầu thử cho các bạn xem nó lên được bao nhiêu vôn. Và cái tiền lời của đồng hồ này rất là hay các bạn. Ví dụ mình tháo pin bên này ra thì nó sẽ đọc viên pin ở bên này 4V rồi các bạn. Rất là nhanh đầy luôn nè. Rất là nhanh đầy các bạn nha. Và có thể nói rằng là sự truyền điện này rất là nhanh chóng các bạn ha. Và bây giờ mình sẽ tiến hành sạc kiểu khác các bạn. Bây giờ mình sẽ dùng cục sạc điện thoại để sạc trực tiếp cho viên pin 18650, và cũng dùng cái đồng hồ này để lấy nguồn và đang kiểm tra là 5V các bạn nhé. Sẽ cắm cái dây để lấy nguồn sạc ra. Bên này cũng cắm được, bên này cắm được, tức là đồng hồ này mình chế hai, chắc cắm hai bên. Bây giờ việc còn lại chỉ là kẹp vào âm dương của viên pin này để tiến hành sạc trực tiếp các bạn. Dùng rất mạnh các bạn nhé, dùng quá mạnh luôn. Nếu bây giờ các bạn trực tiếp từ 5V xuống cục pin tầm 4V này thì nó sẽ ăn dòng rất là mạnh, và quy trình sạc cực kỳ nhanh. Tuy nhiên nhanh đầy thì nó tổn hại tới pin và tổn hại tới cục sạc. Cho nên các bạn có thể dùng một biện pháp đơn giản nữa, đó là cản một cái diode vào cực dương thì nó sẽ giảm dòng các bạn. Thay vì 2A thì nó có thể giảm xuống còn 1A thôi. Và mình sẽ làm cho các bạn xem. Đó, các bạn thấy, thay vì 2A thì bây giờ chỉ còn 1A thôi. 1.3A. Vôn bây giờ không bị sụt áp, vẫn là 5V. Và quy trình này sạc có vẻ là đúng hơn các bạn ha. Khi đây thì nó tự ngắt bởi vì nó bị sụt áp ở trên cái diode này tầm khoảng 0,6V. Nó yên tâm hơn là các bạn sạc trực tiếp các bạn ha. Nếu bây giờ các bạn muốn sạc ổn định lâu dài thì các bạn phải mua một bó sạc tầm 3K để sạc nghiêm túc các bạn ha. Nhưng ở đây video này mình muốn giới thiệu cho các bạn chi tiết về một cái cách làm kích cho cục pin từ không có vôn, càng kiệt vôn trở thành vôn đây là 4V một cách nhanh chóng, bằng cách là
kích trực tiếp từ viên pin đầy qua viên pin hết, hoặc là dùng cái cục sạc điện thoại. Cái này có vẻ dài lâu ha, bởi vì khi các bạn dùng pin này thì nó sẽ bị cạn viên pin bên này, còn dùng cái này thì lấy năng lượng từ nguồn điện cho nên không bao giờ bị mất đi ha, nó luôn luôn là sạc cho đầy luôn. Và quay trở lại, các bạn có thể sạc trực tiếp thì nó nhanh đầy hơn các bạn ha, sạc trực tiếp thì nó nhanh đầy hơn. Đã sụt áp 4.1V, dòng bây giờ tăng lên 2A, như vậy là rất là nhanh đầy, rất là tiện lợi. Nếu các bạn cần một phương án như thế này nhanh chóng để giải quyết công việc thì các bạn làm nha, và không để được lâu vì nó sẽ tổn hại tới cục điện thoại này. Hôm nay cũng luôn tiện muốn giới thiệu cho các bạn cái đồng hồ của mình có hai chân sạc hai bên, nó thật sự là có ích. Bên này cũng có một cổng sạc và nó sạc cùng lúc hai bên cũng được các bạn, nếu các bạn cần sạc. Hôm nay muốn giới thiệu chi tiết cho các bạn. Còn bản thân cái đồng hồ này thì các bạn có thể xem trực tiếp trong kênh mình có video giới thiệu hẳn cái cách làm rất là chi tiết về cách làm một cái hộp như thế nào, các cái cổng ra cổng vào là kết cấu ra sao, và cách để hàn cái đồng hồ này. Đồng hồ này mua trên mạng tầm 15k các bạn, 15k các bạn nghe, rất là rẻ. Tên của nó là DSNVC288. Mình xin nhắc lại, mã của đồng hồ này để mua là DSNVC288. Chỉ 15k thôi các bạn, rất là rẻ. Và cái điều hay của đồng hồ này là khi mà pin ở đây rồi thì các bạn cắm vào là nó sẽ đo luôn, nó tự đo đồng hồ đây luôn các bạn. Và các bạn nhả ra thì nó không đo được, nó đo được. Đồng hồ này rất là tiện lợi các bạn ha, cắm bên này nó cũng đo được và các bạn cắm ở bên này nó cũng đo được. Nhưng khi các bạn cắm vào cái cục nguồn để sạc thì nó là tiến hành sạc trực tiếp luôn. Các bạn thực sự thấy rất hay phải không các bạn, rất tuyệt vời phải không các bạn. Và điều lưu ý cuối cùng là các bạn nên để một cái diode này các bạn nhé, cả một cái diode, vạch trắng là ở đây, vạch đen là ở đây các bạn, để nó cạn bớt tầm 0,6V. Và đây là phương án mình thích nhất các bạn. Thôi xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn. Xin các bạn một like, một subscribe để ủng hộ kênh phát triển dài lâu các bạn nha.